Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh ra ngoài ăn tối cùng con trai bị fan nhìn thấy. Đứa trẻ 6 tuổi ngây thơ, hoạt bát, giúp vào lòng vú em để thể hiện sự phụ thuộc. Hương Hương 6 tuổi rất gần gũi với bảo mẫu, sự phụ thuộc của cậu bé vào cô là không thể diễn tả thành lời. Triệu Lệ Dĩnh bận rộn với sự nghiệp, còn Phùng Thiệu Phong thì bằng lòng với việc chăm sóc con. Đằng sau việc nuôi dạy con cái hàng ngày của các gia đình nổi tiếng là sự đồng hành lâu dài và sự chăm sóc chu đáo của bảo mẫu. Gần đây, paparazzi đã bắt gặp Phùng Thiệu Phong đưa con trai Xiang Xiang đi ăn tối cùng bảo mẫu. Trong video, cậu bé 6 tuổi, ăn mặc giản dị với chiếc áo sơ mi trắng ngắn tay, bước ra khỏi nhà hàng với vẻ mặt hớn hở. Người bảo mẫu, trông khoảng 30 đến 40 tuổi, luôn để mắt đến Xiang Xiang, cảnh giác với bất kỳ va chạm hay vết sưng nào. Hương Hương rất quấn quýt với bảo mẫu, cậu bé liên tục tương tác với cô, thậm chí còn chạy vào lòng bảo mẫu ôm cô và xoa mặt. Từ hành động của cậu bé, có thể thấy được sự ngưỡng mộ dành cho cô. Xem ra Hương Hương có mối quan hệ rất tốt với bảo mẫu. Có lẽ bảo mẫu này đã ở cùng Hướng Tường nhiều năm rồi. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đều rất bận rộn với công việc nên Hướng Tường thường xuyên được gửi gắm cho bảo mẫu. Ngay cả khi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong có thời gian ở bên con, bảo mẫu vẫn luôn ở đó để mắt đến con và chăm sóc con rất chu đáo. Suy cho cùng, trẻ con thường sẽ gắn bó với người chúng dành nhiều thời gian nhất và người chúng thích nhất, và người chúng chọn ở bên sẽ là người chúng yêu quý nhất. Vài tháng trước, khi Hướng Tường bị bệnh phải nhập viện, Phùng Thiệu Phong đã đưa anh đến bệnh viện. Khi trở về, bảo mẫu và tài xế đã đưa anh đến nhà Triệu Lệ Dĩnh. Dù sao thì bảo mẫu cũng là người ở nhà với Hướng Tường nhiều nhất nên Hướng Tường đặc biệt phụ thuộc vào bảo mẫu. Điều này gợi nhớ đến quá khứ khi Lý Tưởng bận rộn với công việc và Vương Thế Linh luôn được vú em chăm sóc. Theo thời gian, vú em trở nên gần gũi với cô hơn cả mẹ ruột. Sau đó, cô quyết định sa thải vú em và dành nhiều thời gian và tâm sức hơn cho Vương Thế Linh. Điều này giúp Vương Thế Linh bắt đầu tự lập trở lại. Khi nhiều cư dân mạng thấy Triệu Lệ Dĩnh thân thiết với bảo mẫu như thế nào, họ tự hỏi liệu cô có đưa ra quyết định tương tự như Lý Tưởng, thay thế bảo mẫu và dành nhiều thời gian hơn cho con mình hay không. Tôi nghĩ điều này khó xảy ra, bởi vì Triệu Lệ Dĩnh và Lý Tưởng hoàn toàn không cùng ngành. Lý Tưởng từng là người dẫn chương trình và doanh nhân, và cô ấy đã rút lui khỏi ngành giải trí vì đã tích lũy đủ tài sản để có thể nghỉ hưu và ở nhà chăm sóc con cái. Triệu Lệ Dĩnh hiện đang ở đỉnh cao sự nghiệp và vô cùng bận rộn. Cô khó có thể gác lại công việc vì con, nên đứa trẻ về cơ bản sẽ phải nhờ đến bảo mẫu chăm sóc. Dù rất bận rộn, cô vẫn dành thời gian cho con mỗi khi rảnh rỗi. Giống như bao bà mẹ khác, cô đưa con đến các khu vui chơi, đi du lịch, thậm chí còn chia sẻ những khoảnh khắc thường ngày của con lên mạng. Dường như cô thực sự khá phụ thuộc vào con cái. Phùng Thiệu Phong ít việc hơn Triệu Lệ Dĩnh nên khi rảnh rỗi, anh sẽ nghĩ đến việc dẫn theo những người sẵn sàng hợp tác cùng mình. Lần này Phùng Thiệu Phong dẫn bạn bè đi ăn tối, có lẽ là vì dạo này anh không có việc gì làm, cũng không có việc gì để làm. Đoạn video paparazzi cho thấy Phùng Thiệu Phong mặc áo sơ mi ngắn tay màu đen, đeo kính và đeo khẩu trang. Anh đã giảm cân đáng kể so với trước đây, trông khá hiền lành và điển trai. Điều này khiến mọi người liên tưởng đến câu nói trên mạng, dù Ferrari có cũ kỹ thì vẫn là Ferrari, khá phù hợp miêu tả anh. Phùng Thiệu Phong cầm một chiếc túi đeo vai nhỏ trên tay, có lẽ là vì anh muốn có một chiếc. Trông anh rất vui vẻ khi trò chuyện với bảo mẫu, có vẻ khá hài lòng với cuộc sống chăm sóc trẻ con. Năm ngoái, Phùng Thiệu Phong bị đồn có bạn gái và paparazzi thậm chí còn bí mật chụp ảnh anh đi dự tiệc cùng bạn gái, cho thấy mối quan hệ này khá ổn định. Ngay cả sau khi yêu, anh vẫn thường xuyên dành thời gian cho các con, hầu như không bao giờ đưa bạn gái đi cùng, cho thấy anh luôn phân biệt rõ ràng giữa chuyện yêu đương và việc dành thời gian cho con cái, thể hiện trách nhiệm của mình. Mối quan hệ hậu ly hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong thật ấm áp, và trách nhiệm chung trong việc nuôi dạy con cái của họ thể hiện một cảm giác ấm áp gia đình đầy cảm động. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã hợp tác ăn ý kể từ khi ly hôn, đồng hành cùng con trai Tường Tường khi cậu bé lớn lên. Từ việc kín đáo đưa con đến trường, cắm trại xem pháo hoa, họ đã chứng minh bằng hành động rằng tình yêu thương của cha mẹ không nằm ở những nghi lễ mà nằm ở những khoảnh khắc đồng hành và chăm sóc hàng ngày. Mối quan hệ giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong thực ra không phức tạp đến vậy. Bạn biết đấy, ngay cả sau khi ly hôn, mọi người vẫn thích so sánh cặp đôi nổi tiếng này. Nhưng mối quan hệ của họ, có người từng nói rằng những cuộc tranh cãi của họ thật tệ hại và họ không chịu nhượng bộ. Nhưng sự thật là, tất cả chúng ta đều biết, ngay từ đầu, giữa họ không có nhiều căng thẳng. Tôi nhớ đã nghe một người bạn nói rằng sau khi ly hôn, điều họ sợ nhất là cãi vã và tranh cãi. Nhưng ngay từ đầu, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã đồng ý cùng nhau nuôi dạy cậu con trai quý giá của họ, ngay cả khi họ không còn bên nhau nữa. Tôi nghĩ, giống như họ hiểu rằng sự trưởng thành của con cái là điều quan trọng nhất. Nếu không,
Xét cho cùng, dù con cái có trải qua bao nhiêu thăng trầm khi lớn lên cũng không gì sánh bằng tình yêu thương và trách nhiệm của họ dành cho con. Đây là điều mà những người bình thường như chúng ta có thể hiểu được. Thật lòng mà nói, thật tuyệt khi thấy họ vẫn hợp tác ăn ý như vậy. Suy cho cùng, ai cũng biết tuổi thơ của trẻ con chỉ đến một lần và chúng ta không thể để những hiềm khích giữa người lớn cản trở. Khi con bé nghĩ đến việc sắp được đi học, lòng chúng ta tràn ngập lo lắng. Bạn đã nghe chưa? Chưa, con gái nhỏ của họ, tên là Tương Hương, năm nay 6 tuổi. Tôi nhớ hồi đó con gái tôi cũng trạc tuổi đó. Ban đầu tôi khá lo lắng. Xét cho cùng, trường tiểu học là một môi trường mới với rất nhiều người lạ. Triệu Lệ Dĩnh lúc đó nói rằng mặc dù bình thường cô rất bận rộn với vai trò là một người đứng đầu, nhưng mỗi khi thấy Tương Hương chuẩn bị đến trường, cô lại được gặp con. Cô ấy cũng chia sẻ rằng cô ấy thực sự thích dành thời gian cho con mình khi con lớn lên, đôi khi đưa con ra ngoài chơi, như chơi trốn tìm hoặc thả diều. Điều đó thực sự gợi lại cho tôi sự ngây thơ của tuổi thơ. Tôi nhớ một người bạn kể với tôi rằng con cô ấy vừa vào tiểu học và cả bố và mẹ đều có mặt để đưa con đi học trong ngày đầu tiên nhập học. Lần này, Triệu Lệ Dĩnh cũng làm như vậy, đích thân đưa con trai đến trường và Phùng Thiệu Phong cũng đi cùng. Ba người họ giữ kín tiếng, ít được truyền thông chú ý. Đó chỉ là một khung cảnh gia đình ấm áp và bình dị. Thậm chí, có người còn nói rằng cả hai đều rất coi trọng sự kiện quan trọng này. Như chúng ta đều biết, Thượng Hải có rất nhiều trường học. Với hoàn cảnh của họ, Tương Hương cũng học tại một trường tiểu học tốt ở Thượng Hải. Cuộc sống hàng ngày của họ là một câu chuyện gia đình ấm áp. Bạn nên biết rằng họ thường hòa hợp với nhau như thế nào. Mặc dù lịch trình làm việc bận rộn, Triệu Lệ Dĩnh không bao giờ bỏ lỡ thời gian dành cho con trai mình. Tôi nhớ mình đã tình cờ gặp cô ấy trên phố khi đưa Tường Hương đi công viên. Cô ấy ăn mặc giản dị, tóc tai không chải chuốt, trông cô ấy như một người mẹ bình thường. Hôm đó, họ dựng trại trên bãi cỏ, và Tường Hương nắm tay cô ấy. Cô ấy đã từng đưa Tường Hương đi cắm trại và xem pháo hoa vào ban đêm. Cảnh tượng đó khiến tôi nghĩ rằng người nổi tiếng cũng có sự giản dị và thoải mái của người bình thường. Phùng Thiệu Phong cũng là một người cha rất có trách nhiệm. Tôi từng xem một bản tin về việc anh ấy và Triệu Lệ Dĩnh đưa Tường Hương đến bệnh viện. Như nhiều người đã biết, cha mẹ rất lo lắng khi con cái họ bị bệnh. Anh ấy thậm chí còn để Tường Hương ngồi trên đùi mình và lau mồ hôi cho con. Một lần khác, anh ấy bị chụp ảnh đi cùng Tường Hương đến một buổi đại hội thể thao của trường. Anh ấy thậm chí còn để con ngồi trên đùi mình và động viên con chạy trước. Cảnh tượng đó thực sự khiến người ta cảm thấy rằng dù họ không còn bên nhau nữa, nhưng trong trái tim đứa trẻ, những mối quan hệ mới và những ân oán cũ có thể chỉ là gia vị của cuộc sống. Bạn biết đấy, năm ngoái, Triệu Lệ Dĩnh bị đồn hẹn hò với đạo diễn của Bí mật Kiều Ngôn, Triệu Đức Nhân và Cảnh Điềm hẹn hò, và ngay khi tin tức nổ ra, nhiều người đã bắt đầu đồn đoán và bàn tán. Thực ra, tôi nghĩ chúng ta không nên quá coi trọng chuyện riêng tư của người nổi tiếng. Triệu Lệ Dĩnh lúc đó không hề phủ nhận, chỉ dùng những câu trả lời mập mờ để lấp liếm. Có người nói cô và Triệu Đức Nhân có mối quan hệ tốt đẹp, thậm chí còn bị bắt gặp đưa Tường Hương đi chơi, nhất là khi có con. Về phần Phùng Thiệu Phong, có tin đồn anh và Cảnh Điềm đang lên kế hoạch cho một đám cưới chớp nhoáng, nhưng họ đã nhanh chóng phủ nhận, dường như suy đoán của mọi người không hoàn toàn chính xác. Suy cho cùng, việc có một mối quan hệ mới sau khi ly hôn cũng không phải là chuyện gì to tát. Triệu Lệ Dĩnh cũng từng chia sẻ trong một cuộc phỏng vấn rằng cô rất tận hưởng cuộc sống hiện tại và thường xuyên đón Tường Hương từ trường về. Cô không có ý định trở thành mẹ hổ, cô chỉ muốn ở bên con. Suy cho cùng, làm cha mẹ, điều chúng ta mong muốn nhất là con cái mình lớn lên khỏe mạnh và hạnh phúc. Dù thế nào đi nữa, Tường Hương vẫn luôn có cả cha lẫn mẹ bên cạnh. Thật lòng mà nói, tôi nghĩ dù họ có bận rộn đến đâu, chỉ cần trong lòng họ có tình yêu thương, con cái họ sẽ cảm thấy thoải mái. Suy cho cùng, sự ấm áp gia đình đâu phải chỉ có ở những căn biệt thự xa hoa.